cuộc sống của chúng ta nó đến từ những cái thứ rất là nhỏ nhặt, mà mình cứ cho rằng là mình phải làm những cái gì nó rất là to lớn, nhưng mà ngay cái việc nhỏ nhặt nhất mình không hoàn thiện được, thì lấy đâu ra làm được việc to lớn anh em. Khi mà chúng ta làm bất kỳ lĩnh vực gì ở trong cuộc sống, cho dù bạn làm kinh doanh, cho dù bạn làm đầu tư, hay cho dù bạn làm bất kỳ một công việc gì đi, nếu như bạn đã có gia đình, đã có vợ có chồng, thì nên hơn hết là cả hai vợ chồng cùng đồng thuận, cùng hiểu. Đấy, có thể là một người làm thôi, nhưng ít nhất là người vợ của mình biết được rằng là ông chồng của mình đang quan tâm đến thị trường cổ phiếu, đúng không nào? Ít nhất là phải cũng có những cái kiến thức nền tảng nhất định để biết được rằng là chồng mình đang làm cái trò gì, hoặc là ít nhất là biết là vợ mình đang làm cái gì, ít nhất là vợ mình đang làm việc với ai, ít nhất là biết là vợ mình đang nghiên cứu, tìm hiểu cái lĩnh vực đầu tư này với ông nào trên mạng xã hội. Và có thể là thông qua cái tham vấn của vợ, của chồng, biết được rằng là cái ông mà ông đang nói chuyện đấy, thì là ông ấy có đủ độ tin cậy không? Đứng trước một lĩnh vực, mình phải có góc nhìn đa chiều. Đứng trước một lĩnh vực là mình phải có cái đánh giá, nhiều chiều, hay tôi còn gọi là hội tụ kỹ thuật. Thì lúc đấy chúng ta mới đưa ra được một cái kết luận nó thực sự đủ khách quan. Còn nếu mà chúng ta chỉ làm theo, một góc nhìn đơn giản, nó có thể nó là đến từ cảm tính, mà cảm tính thì đôi khi nó không chính xác. Tất nhiên, có những lúc dùng tất cả các thứ rồi, nhưng trực giác của chúng ta thấy rằng là không an toàn thì mình hoàn toàn có thể dừng lại. Nhưng để có được cái trực giác, để có một cái sự nhanh nhạy về trực giác, mách bảo như vậy, thì đầu tiên chúng ta nó phải đến từ con số, đến từ dữ liệu. Đấy, thì theo thời gian, bản lĩnh của bạn, theo thời gian, kinh nghiệm của bạn nó sẽ càng ngày nó càng tốt lên. Thì đến một lúc nào đấy, nó sẽ kết nối được những cái hiểu biết thật sâu ở trong não, và nó sẽ đưa ra cho chúng ta những cái cảnh báo mà mình vẫn còn gọi là cái trực giác đấy, hay còn gọi là giác quan thứ 6 thứ 7 đấy. Thế thì để có được những thứ như vậy thì chúng ta phải có một cái tích lũy, có một cái cơ sở dữ liệu, mà cơ sở dữ liệu đấy nó nằm sâu vào trong não của chúng ta rồi. Đến một lúc nào đấy, tự động trong não nó tính toán các cái cơ sở dữ liệu đấy, nó đưa ra cho chúng ta một cái cảnh báo là sởn da gà, hoặc là đưa ra chúng ta một cái cảnh báo gợn gợn. Đấy, gặp một người nào đấy mình cảm giác nó không an toàn, đúng không ạ? Do là trong đầu mình nó đã có rất nhiều dữ liệu trước đó để phân tích cái hành vi của đối phương, thông qua hình ảnh mắt, thông qua tai nghe, thông qua cảm nhận, thông qua nhìn, và nó tất cả dữ liệu đấy được cái não này nó tổng hợp một cách tự động, và nó lập tức nó đưa ra cho chúng ta một cái cảm giác là cảm giác rờn rợn. Hoặc là có bao nhiêu số anh chị em có một cái cảm giác mà gặp một ai đó mình cảm giác rất là thân thuộc, gặp một ai đó mình cảm giác rất là thân quen, cảm thấy rất là an toàn, cảm thấy rất là vui. Đấy, gặp một người lạ nhá, chưa hề biết nhá, lần gặp đầu tiên ở quán cà phê, lần gặp đầu tiên ở đâu đó, mà cảm giác họ rất là thân thuộc với mình, họ rất là có nhiều điểm chung với mình, họ rất là có cái gì đó mà mình rất là muốn hợp tác với họ, có một cái điều gì đấy mình rất là muốn làm ăn với họ, mới lần đầu tiên thôi nhá. Đấy, thì tất cả những cái thứ đấy nó được tự động phân tích nhờ vào những cái dữ liệu của mình ở trong tâm trí này, thì nó đưa ra một cái cảnh báo, có thể là cảnh báo ở trên da, có thể là cảnh báo một cái gì đấy mà làm cho mình thấy nó có, gọi là, như là mọi người hay nói là cái trực giác. Chính vì vậy cho nên là khi mình làm bất kỳ một cái gì thì những tối thiểu chí ít là người thân trong gia đình mình phải biết. Tôi lấy ví dụ này thôi nhá. Nếu như bạn đăng ký một cái giải gì đó liên quan đến thể dục thể thao đi, thì bao giờ trong cái form đấy người ta cũng có một câu hỏi, đó là cung cấp thông tin cho người cần thiết khi mà có vấn đề gì cần liên hệ khẩn cấp. Thông tin là người thân trên 18 tuổi, để khi có việc gì cần liên hệ khẩn cấp thì người ta sẽ liên hệ cho mình. Nếu như mà vợ đi tham gia thì sẽ phải cung cấp thông tin của chồng. Nếu như mình là chưa lập gia đình thì mình phải cung cấp thông tin của bố mình hoặc là mẹ mình. Đó là gì? Là tên này, số điện thoại này. Đây thì là có cái là gì? Nó rất là công khai, đúng không nhỉ? Rất là công tâm, đến nếu như cần thiết liên hệ ở trong một cái tình huống cấp bách nào đấy thì người ta sẽ có thông tin người ta liên hệ, đúng không nào? Thế vậy là khi mình làm đầu tư tài chính, thế hà cớ gì mình phải giấu vợ mình nào? Hà cớ gì mình phải giấu chồng mình nào? Hà cớ gì mình phải giấu anh em nhà mình nào? Đúng không nào? Hà cớ gì mình phải giấu bố mẹ mình nào? Khi bạn làm kinh doanh, bạn làm đầu tư, ngoài cái việc là trong thị trường nó có quá nhiều biến rồi, ở ngoài kia nó có quá nhiều biến tác động vào trong não của chúng ta. Xong nó về đến nhà nó lại có một cái biến rất là lớn, đó là biến chồng và biến vợ nữa. Ôi trời ơi, tôi thách công làm được thành công đấy. Nó có quá nhiều biến ở ngoài kia rồi. Mình đã phải hàng ngày mình đã phải xử lý trong hoạt động kinh doanh, hoạt động đầu tư rồi. Xong về đến nhà là cái biến lớn nhất của cuộc đời, đó lại là gì? Biến vợ và biến chồng nữa. Thế là gì? Suốt ngày chúng ta lúc nào phải tìm ra cái cách để đối kháng với lại các cái biến đấy. Đấy, tìm ra cái gì đó để che giấu,
chính là người thân ruột thịt của mình. Ôi trời ơi! Thế thì đầu này lúc nào nó cũng phải CPU này lúc nào cũng phải làm việc và lúc nào nó cũng tiêu tốn năng lượng vô ích anh chị ạ. Tiêu tốn năng lượng vô ích thì cái đáng nhẽ ra là cái năng lượng đấy cần thiết để phục vụ cho cái hoạt động nghiên cứu, cần thiết để cho cái hoạt động để phân tích thị trường, cần thiết để cho cái hoạt động là quan sát mọi thứ, thì do là lúc nào phải đối phó với các biến, cho nên là hết điện rồi, hết pin rồi, thì cái cục một cân này làm sao làm việc được hiệu quả cao nhất. Cuộc sống của chúng ta nó đến từ những cái thứ rất là nhỏ nhặt, mà mình cứ cho rằng là mình phải làm những cái gì nó rất là to lớn, nhưng mà ngay cái việc nhỏ nhặt nhất mình không hoàn thiện được thì lấy đâu ra làm được việc to lớn anh em. Tại sao mình không chia sẻ từng ít một những cái hành trình mình đi, từng bước một những cái hành trình mình đang làm, để cho người thân, để cho người bạn đời của mình cùng đồng thuận, cùng thấu hiểu với mình, để cùng cộng hưởng với mình để cho mình làm được nhiều thứ hơn. Cái não này, cái cục một cân này nó không phải tiêu hao năng lượng vô ích nữa, mà cái năng lượng đấy nó dùng vào những việc có ích. Cho nên là cần về chia sẻ lại tất cả những cái thứ đã diễn ra trong 3 năm vừa qua, 5 năm vừa qua, bao nhiêu tháng qua để cho vợ mình biết hết đi. Để đến một ngày đẹp trời, nó không đồng thuận, nó không như được mình mong muốn thì vợ mình không bị sốc anh em ạ. Với thứ hai là đừng coi thường vợ mình. Vợ mình là những cái người tuyệt vời nhất trong cuộc đời của mình đấy. Con mình sẽ lớn lên, đến một lúc nó sẽ trưởng thành, nó sẽ đi lập gia đình. Đến một lúc nào đấy chỉ còn có đôi bạn già ở với nhau thôi. Cho nên hãy trân quý những cái người vợ, người chồng của mình bên cạnh. Hãy chia sẻ đi, chả có gì phải giấu cả. Đúng không nào? Chỉ khi mà mình bộc bạch nói ra hết những cái điều mình đang làm, hết những cái gì mình suy nghĩ thì sẽ được cái sự đồng cảm, được cái sự thấu hiểu tuyệt vời nhất từ vợ và chồng. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.